Xin chào cả nhà mình nha. Mấy nay em bận quá không qua video cho cả nhà mình xem được. Công việc hàng ngày của em đây nè là dọn dẹp chuồng chim, trại chim nha. Bên em là có cung cấp chim hoàng yến, thanh yến, bạch yến và hồng yến nha mọi người. Chim tơ, chim trống, mọi người có cần lấy yến và sưu tầm á, anh em là chơi cảnh á thì nhắn em nha. Số điện thoại em sẽ để trên màn hình cho mọi người coi ha. Này là phải dọn dẹp nha mọi người. Tại vì chim này là phải là môi trường sạch sẽ nè, với lại là nước uống thì mình phải thay hàng ngày, nước uống ăn hàng ngày mình phải thay nha, đảm bảo là môi trường là thoáng mát và không nóng quá cũng không lạnh quá, cũng không được ẩm ướt. Cái này là do hôm qua em dàn cái sàn rồi mọi người, nên chưa có lúc hết thuốc á, chưa khô nên tí em không có lọc. Tí nữa là em sẽ nói cho mọi người thêm về cái giới thiệu mọi người thêm về một số dòng cám dành cho chim hoàng yến nha. Hoàng yến cái dòng yến hót nè. Đây là cái phải dọn dẹp đó mọi người. Dòng hồng yến nha. Đây này, đây là chim hồng yến cao cực kỳ. Đây là hồng yến nha mọi người. Mọi người thông cảm nha, do bên em có gần cái chỗ người ta thử nhạc á, người ta làm nhạc tiệc cưới á, cho nên là sẽ có rè rè ồn ồn chút. Rõ mà. Đây mọi người. Mọi người mua thì mọi người nhắn tin cho em nha, nhắn tin hoặc là kết bạn Zalo hoặc là gọi vào số điện thoại mà em để trên màn hình cho mọi người đấy nha mọi người. Cái đây là dòng cái trại chim nhà em, mọi người mua em sẽ ship toàn quốc cho mọi người ha. Em sẽ gửi xe chỉ khoảng tầm ví dụ tối nay gửi thì ngày mai mọi người có thể nhận được. Và em giới thiệu thêm cho mọi người là bên em có cám để phục vụ cho chim nha. Cám như thế này, cái màu vàng như thế này mình sẽ dùng cho chim hoàng yến, thanh yến và bạch yến ha. Còn lòng dòng như thế này sẽ dùng cho chim hoàng yến, chim hồng yến nha mọi người. Một bịch như thế này là 90.000, 500g được ký 400g. Em còn có cái hạt kê cho mọi người. Em lấy hạt kê em còn có hạt kê này. Cái hạt kê có em có hạt kê riêng lẻ nha. Hạt kê riêng lẻ là 60.000 một ký.
Còn hạt tổng hợp là 90.000 một ký. Hạt tổng hợp em sẽ có trộn vô hạt nhập khẩu của Ấn Độ và của Ý. Cho nên mọi người chỉ việc mua về và cho chim ăn thôi chứ không cần xử lý nữa. Buổi sáng nghe tiếng chim hót có mọi người là thanh thản. Buổi sáng là nghĩ là một ngày nó sẽ thoải mái cực kỳ luôn. Nữa mua thì em gửi luôn cho chị với chim nha. Cái này là 90.000 một bị. Một bị như thế này ở ra nó lâu lắm. Ngoài ra là trong mình có thường xuyên là thay nước cho chim nè, nhỏ thuốc cho chim nè, chim các dòng bò yến là chim bạch yến có một yến nhưng không gian số điện thoại em để trên màn hình đó không? Đẹp lắm, nó hát cả ngày. Anh nào mà thích chim á thì nhắc cho em ha. Bên em là đảm bảo uy tín cho mọi người. Thích không mọi người ha? Đổi góc quay cho mọi người xem. Đây là thanh yến này mọi người. Đây là thanh yến. Thanh yến nó sẽ có màu xanh đậm xíu. Đây là chim tơ. Em có chim tơ, chim trống, chim sinh sản nha mọi người. Bên đây là đó họ đang thử nhạc cưới á. 1, 2, 3, 4, 5, 6, lên. Lên, 1, 2, 3. Lên, 1, 2, 3, 4, 5, 6, lên. Lên, 1, 2, 3, 4, 5, 6, lên. 5, 6, 7, 8. Đồ ăn hàng ngày của nó bên em là chỉ gồm có trứng cút này mọi người. Trứng cút, cải thìa hoặc là rau xà lách đó. Mọi người rửa sạch đi rồi bỏ vào để cho nó ăn. Trứng cút, cám, hạt kê. Vệ sinh là mình phải vệ sinh một ngày một lần hoặc là tầm 2 ngày một lần nha. Cái góc quay nãy đây mà. Chim này.
500 xong về